Tại sao mà rất nhiều người chơi trong tựa game Royal Kingdom lại chọn Chazan? Liệu có phải ngẫu nhiên không khi một vị tướng lãnh đạo với kỹ năng thuần support của mình lại được rất nhiều YouTuber cũng như rằng các cao thủ ở trong tựa game này đã khuyên các bạn rằng nên lên mắc Chazan để có thể đánh trên open field thật là tốt? Vậy tại sao lại là Chazan? Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Rock F2P. Ở đây mình sẽ up những video hướng dẫn về cách chơi tựa game Royal Kingdom cũng như những cái buổi livestream giải trí và hóng KVK. Nên nếu các bạn cũng là người quan tâm đến những nội dung đó thì có thể cho mình một nút like và đăng ký kênh nha, bởi vì nó hoàn toàn miễn phí. Trước hết đó là về bối cảnh khi Chazan được ra mắt. Thì trước khi Chazan ra mắt ấy, trên open field chúng ta đang có hai đạo support chính. Đầu tiên có thể nói chính là cây nhà lá vườn của chúng ta, Constantine, và một vị tướng tím vô cùng dễ lên cho đa số người chơi, đó chính là Doan các bạn. Thì Constantine là một vị tướng cam nhưng được rất nhiều người chơi đồn thổi và rỉ tai nhau rằng ê, lên Constantine đi, 5511 thôi là chơi ngon lắm, không có thua gì tướng cam mắc hết. Vâng, và đúng là như vậy. Constantine thực sự là một vị tướng cam cực kỳ ngon ở mức skill 5511 với khả năng là giảm sát thương đồng minh phải chịu xuống đến 10% trong một cái phạm vi vòng tròn rất là to. Đồng thời skill 2 của Constantine sẽ biến Constantine trở nên cực kỳ trâu bò khi mà tăng tới 40% máu của bộ binh. Còn Doan thì thậm chí còn đơn giản hơn là Constantine khi là một vị tướng tím và các bạn có thể lên Doan miễn phí hoàn toàn 100%. Và cặp đôi support thứ hai đó chính là Saladin và William. Thì Saladin William là một cặp đôi tướng kỵ, với Saladin là một vị tướng trước mùa chinh phạt và William là một tướng vòng quay kể từ K4 trở đi các bạn có thể lấy được. Thì cặp đôi này lại cung cấp một cái khả năng ngược lại hoàn toàn so với Constantine Doan, khi mà Saladin sẽ slow đối phương cũng như là giảm khả năng hồi máu. Đồng thời thì William sẽ có khả năng búp nộ cho bản thân cũng như là đồng đội, đồng thời là tăng chỉ số đép nhờ vào cái skill 4 của mình. Và vào cái thời điểm đầu năm 2021 ấy, đó là khi mà trên open field chúng ta đang tràn ngập những cái vị tướng đam đỏ, ví dụ như là Quan Vũ Leo, Quan Vũ Alex, Nebuzi và Haran chẳng hạn, Alex Haran, CM Haran. Tuy Alex và CM là hai vị tướng mà thiên về đam trắng và Alex thì có một chút đam đỏ từ skill 2, nhưng mà Haran cũng là một tướng có skill đam đỏ. Vào cái thời điểm đó khi các bạn cầm ra cặp open field, các bạn cầm ra ví dụ như là Constantine Doan đi, thực ra đây là một cặp đôi mà rất nhiều người khuyên là nên chơi vào thời điểm đó. Nhưng mà khi mà chúng ta cầm Constantine Doan ra trên bản đồ thì chúng ta ngay lập tức phát hiện ra một cái điểm yếu của cặp đôi này, đó chính là hoàn toàn không có sát thương. Khả năng búp tới từ Constantine và Doan, đặc biệt là khả năng búp nộ từ Doan cực kỳ ngon với việc mà cho 50 nộ trong 4 giây. Đây là một thời gian rất là lâu, kể cả so với những vị tướng khác như William các bạn chỉ có được 50 nộ trong 3 giây. Và Chazan thậm chí cũng chỉ có được 40 nộ trong 3 giây. Và nếu các bạn mắc Chazan thì mới được 50 nộ trong 3 giây. Còn Doan, một vị tướng tím, lại có khả năng búp tới 50 nộ trong 4 giây. Constantine Doan trở thành một cặp đôi quá ngon. Nhưng chính cái việc mà quá ngon về khoản búp biến cái cặp đôi này trở thành một cái bao cát trên open field, khi mà kể cả những cái cặp Constantine Doan của bot cầm ra trên open field, các bạn vẫn hoàn toàn có thể bị đấm. Và khi đấm Constantine Doan, các bạn chỉ có thể kết luận bằng một từ thôi là sướng, bởi vì gần như các bạn lúc nào cũng có lời. Nếu mà nói về tướng cam búp thì chúng ta có thêm một lựa chọn nữa, đó là Mộc Lan. Mộc Lan là một tướng chìa vàng và hiện tại có thể mua trong gói ngày. Thì thực ra thì Mộc Lan nếu các bot mà mua gói ngày ấy cũng có thể mắc được khá là sớm. Nhưng Mộc Lan thì lại cũng tương tự như là Doan thôi, khi mà cũng sở hữu cho mình khả năng búp chỉ số lên cũng như là giảm cuồng nộ của đối phương, nhưng mà Mộc Lan tương tự vẫn không có sát thương. Tuy rằng cái skill 4 của Mộc Lan ấy, đó là sau khi sử dụng kỹ năng chuyển động sẽ khiến mục tiêu nhận thêm 10% sát thương từ các nguồn khác, tức là nó cũng giúp cho cái đạo quân của các bạn ấy cắt máu mục tiêu nhanh hơn. Nhưng kể cả khi mà các bạn có Mộc Lan ấy cũng rất khó để các bạn kẹp với một vị tướng khác. Thường thì anh em vẫn lựa chọn đó là kẹp Constantine với Mộc Lan thay vì Constantine Doan để đánh đổi khả năng búp nộ để lấy cái khả năng búp tốc cũng như là tăng sát thương nhận vào đến tới từ Mộc Lan. Thì vào đầu năm 2021 khoảng tháng 2 thì Chazan đã được ra mắt ở trong vòng quay may mắn, và đi cùng với đó là Moctezuma, một vị tướng mà có lẽ bây giờ anh em mình đa số là đều đã lãng quên hết rồi. Thì với việc là một tướng vòng quay khiến cho Chazan là một vị tướng mà tất cả người chơi trong tựa game Royal Kingdom các bạn hoàn toàn có thể sở hữu.
Khi mà các bạn chỉ cần quay vòng quay may mắn với một cái nhân phẩm đủ tốt thì các bạn sẽ mất ít game hơn và vẫn có Chazan. Còn nếu như các bạn không được may mắn cho lắm thì các bạn vẫn có thể lấy Chazan thông qua cái mốc mà thưởng theo số vòng quay mà các bạn quay được. Và cho đến khi Chazan ra mắt ấy, thì có lẽ vị tướng lãnh đạo duy nhất mà chúng ta hay sử dụng ở trên Open Field đó chính là một con hàng miễn phí Aethelflaed, một vị tướng mà các bạn có thể lấy được chế độ chơi chinh phục. Thì Aethelflaed vào thời điểm đó thật sự cũng rất là khó để các bạn có thể kẹp được với một vị tướng nào khi Aethelflaed lại là một vị tướng bích trúc. Bản thân mình thì thấy rằng vào thời điểm đó Aethelflaed đa số các bạn thường sử dụng như một quân bài để lấp vào chỗ trống của những vị tướng mà các bạn đang có. Ví dụ các bạn có một con Richard mà các bạn bị dư ở mùa chinh phạt, rất ít ai mà đánh Richard ở mùa chinh phạt. Đương nhiên là ít ở đây không phải là không có người đánh, mà đơn giản bởi vì Richard nó quá là thiếu sát thương. Thì rất nhiều người chơi Richard AE để làm một cặp debuff. Tương tự nếu như các bạn dư Constantine thì cũng có người cầm Constantine AE. Nhưng rõ ràng điều này cho thấy rằng con Aethelflaed này trở thành một quân bài để lấp vào những cái vị trí trống. Nhưng thực ra thì Aethelflaed cũng là một vị tướng mid trúc rất là ngon, khi mà cặp đôi AEG cũng có một khoảng sát thương cực kỳ lớn ở trong Sunset. Nhưng khi đánh Open Field thì cặp đôi này quá mỏng manh và hoàn toàn không phát huy được sức mạnh của mình. Và cái debuff của AE này thật sự là rất là ngon, khi mà có khả năng debuff rất nhiều chỉ số của đối phương trong một cái phạm vi rất là rộng. Và Chazan ra mắt đã trở thành một vị tướng lãnh đạo mà ngay lập tức được rất nhiều người chơi khuyên anh em nên lên. Và Chazan AE hiện tại cũng là một cặp đôi mà chúng ta thấy ở trên Open Field rất là nhiều. Vậy thì tại sao mà người ta lại khuyên các bạn lên Chazan nhiều như vậy, khi mà Chazan cũng chỉ có khả năng búp nộ tương tự như Doan thôi, mà các bạn lại phải tốn thêm một số lượng chọc vàng cũng như là số lượng gem để các bạn quay được Chazan? Chúng ta cùng nhìn vào bộ skill của Chazan. Các bạn sẽ thấy rằng ở skill 1 của mình, Chazan sẽ có một cái lượng sát thương mang tính chất là tượng trưng thôi. 300 sát thương. 300 sát thương các bạn. Cái sát thương này nói thật các bạn chỉ mang tính chất tượng trưng thôi. Nó sẽ giúp cho Chazan có một chút sát thương. Và Chazan sẽ có khả năng búp sát thương kỹ năng của đồng đội lên 25% trong 3 giây. Và đây mới chính là cái điểm ngon. 25% sát thương có nghĩa là rất là nhiều, bởi vì cái sát thương được tăng ở đây là cái sát thương đam đỏ. Đồng thời thì Chazan cũng hồi nộ cho đồng minh xung quanh ở 40 nộ trong 3 giây. Nhưng nếu các bạn lên max Chazan thì các bạn sẽ được hồi tới 50 nộ trong 3 giây. Đồng thời sát thương kỹ năng cũng sẽ được tăng lên 30% trong 3 giây. Cực kỳ mạnh và lợi hại, nhất là trong một cái meta đam đỏ vào thời điểm này. Đổi lại thì Chazan sẽ phải nhận vào thêm 25% sát thương trong 3 giây. Và có lẽ chúng ta sẽ hơi bị rén một chút nếu như mà một đội quân của các bạn, nhất là đội quân búp đi, các bạn đã vốn là đã bị lỗ về khi trao đổi rồi, mà bây giờ các bạn phải nhận thêm tới 25% sát thương. Thì rất là cảm ơn luôn đó, nhà phát hành đã cho ra một cái bộ skill phía sau tăng rất là nhiều khả năng phòng thủ. Đó là skill 2, khi mà Chazan sẽ được tăng tới 20% phòng thủ. Và cái sức khỏe của Chazan, tức là máu ấy, sẽ được tăng thêm 20% nữa ở cấp độ max khi ở ngoài lãnh thổ liên minh. Hai cái chỉ số phòng thủ và máu cùng được tăng. Điều này biến Chazan trở nên trâu bò hơn. Và đặc biệt cái chỉ số này lại không riêng cho một đội quân nào cả. Các bạn hoàn toàn có thể phát huy cái khả năng cầm bích trúc của Chazan. Ở cái skill 3 này thì nó hơi bị dài đây một chút, nhưng mà nhìn chung thì đây là một cái skill tiếp tục giúp Chazan có khả năng gây thêm một chút sát thương. Và đồng thời sau khi sử dụng kỹ năng ấy, thì Chazan lại khiến mục tiêu phải nhận thêm sát thương ở cấp độ max lên 20%. Nếu như ở skill 1 khi các bạn mắc Chazan, các bạn sẽ tăng sát thương đỏ mà đồng minh gây lên 30%, thì ở skill 3 này thậm chí các bạn còn khiến đối phương phải nhận thêm 20% nữa. Và đây là một con số cực kỳ lớn, khi mà kể từ cái chu kỳ ra skill thứ hai ấy, các bạn sẽ thấy rằng nếu các bạn bị swarm bởi 5 đạo có Chazan thì các bạn bị cắt máu cực kỳ nhanh. Ở skill 4 thì Chazan có thêm khả năng đó là tích phòng thủ theo từng stack, và cứ mỗi 8 giây Chazan sẽ tích được một stack tăng ở cấp độ max là 6% phòng thủ. Thực ra thì mỗi tầng 8 giây nhưng các bạn chỉ mất 72 giây thôi là các bạn đã tích đủ 10 tầng rồi. Tức là nó khoảng hơn 1 phút trên Open Field là Chazan đã có thể tích được 60% phòng thủ. Nhưng thực ra thì các bạn cũng không cần phải quá là cầu toàn vào cái việc là tích full cái phòng thủ này. Các bạn có lẽ chỉ cần đánh khoảng 5 stack thôi, một nửa số stack này mình đã thấy là rất là nhiều rồi. Như vậy là khi Chazan ra mắt ấy, thì Chazan đã vừa đóng vai trò như một tướng tanker và đã có khả năng búp nộ, búp sát thương tương tự như là Doan. Và thực ra thì khi mà mới ra mắt ấy, người ta hay gọi Chazan đó chính là một con Doan hàng hiệu. Và với khả năng búp cực mạnh của mình thì Chazan cũng đã mở ra rất là nhiều cái con đường
cho chúng ta đánh open field. Thứ nhất đó là các bạn có thể cặp Chazan với những vị tướng búp đã cũ, ví dụ như là Chazan Constantine để tiếp tục tăng khả năng trâu bò của đồng đội lên cũng như là tăng sát thương, hoặc là Chazan với Mộc Lan, một vị tướng mà cũng có khả năng tăng sát thương đối phương nhận vào, thì Chazan Mộc Lan ấy cũng trở thành một cái cặp đôi mà các bạn sẽ liên tục debuff đối phương rất là đau. Và một con bài mà rất nhiều người chơi mà cũng rất là thích đó chính là Chazan Haran, khi mà Chazan sẽ tăng khả năng phòng thủ của bản thân lên. Và đồng thời thì cái việc mà Chazan sở hữu nhánh tài năng, đó chính là nhánh tài năng hỗ trợ ấy, thì với cái điểm hồi sinh từ nhánh hỗ trợ thì vào thời điểm đó người ta cho rằng là khi Haran ném rìu ấy, các bạn sẽ được hồi thêm 150 nộ nữa từ cái skill 4 này của Haran. Tức là cứ mỗi khi mà Haran ném rìu các bạn sẽ được hồi thêm cái điểm hồi sinh một lần nữa. Nhưng hiện tại thì với cái việc mà chỉ số nộ đã bị gọi là bị chúng ta tìm hiểu và biết được là giới hạn ở 220 nộ một turn, thì có lẽ cặp đôi Chazan Haran này nó cũng bị giảm đi một chút giá trị. Nhưng đây vẫn là một cặp đôi cực kỳ mạnh khi các bạn có thể búp và đồng thời gây sát thương rất là nhiều trên mục tiêu. Và có lẽ là một vị tướng mà có thể nói là kết hợp với Chazan tốt nhất và phù hợp nhất hiện tại đó chính là Aethelflaed, khi AE cũng là một vị tướng mix trúc và cũng yêu cầu các bạn cầm 3 loại quân để có thể phát huy tối đa sức mạnh của mình. Và đồng thời thì khi mà Chazan cõng AE ấy, các bạn sẽ có một cái cặp đôi mà vừa buff sát thương đỏ này, vừa hồi nộ, vừa khiến đối phương chịu thêm sát thương. Và con AE này thậm chí còn tiếp tục giảm chỉ số của mục tiêu và thậm chí là còn slow mục tiêu, biến đây trở thành một cặp tướng mà support mà có thể nói là cực kỳ lợi hại khi các bạn đánh trên open field. Có lẽ điểm yếu lớn nhất của Chazan vào thời điểm này mà những người đã sử dụng Chazan mà có thể nói là chia sẻ nhiều nhất với cộng đồng, theo như mình để ý, đó chính là tốc độ chạy. Điểm yếu lớn nhất của các vị tướng lãnh đạo ấy, đó là các bạn phải cầm mix trúc, tức là các bạn phải cầm 3 loại quân, và đồng thời ở trong cái bộ kỹ năng của các tướng mix trúc ấy sẽ không có cái skill tăng tốc độ chạy. Điều này biến cho những tướng mix trúc thường bị tụt lại sau cùng. Như vậy những người chơi mà chuyên kỵ binh ấy, các bạn sẽ rất là khó có thể sử dụng tướng mix trúc ở trong đội hình. Khi mà cái đạo kỵ của các bạn ấy đã chạy lên rất là xa rồi thì các bạn, một là phải chờ cái đạo mix trúc của bạn lên để các bạn mới có thể đánh được. Hai là các bạn phải cho con kỵ các bạn chạy chậm lại. Thì dù là như thế nào đi chăng nữa thì rõ ràng là những người chơi kỵ binh cũng sẽ chịu một chút thiệt thòi, bởi vì không thể phát huy được cái việc di chuyển nhanh của kỵ binh ở đây. Và có lẽ mà Chazan ấy phù hợp nhất đối với những người chơi mà chơi cung các bạn. Bởi vì sao? Bởi vì khi mà Chazan đánh cung thì thường người chơi sẽ cầm Ottoman. Và với việc những người chơi chuyên cung cầm Ottoman thì các bạn có thể sử dụng Chazan cầm mix trúc với cái tỷ lệ bộ nó cao hơn và bộ binh cao hơn, kết hợp với cái khả năng trâu bò vốn có của mình thì Chazan sẽ tiếp tục được trâu hơn. Đồng thời sẽ tối đa cái khả năng gây sát thương đỏ tới từ cái skill của Chazan, cũng như rằng Ottoman sẽ tiếp tục tăng cho các bạn thêm 5% sát thương đỏ gây ra nữa. Còn đối với những người chơi bộ binh thì Chazan cũng là một lựa chọn không thể tuyệt vời hơn, bởi vì với tốc độ chạy chậm của mình thì những người chơi bộ binh đi với Chazan, các bạn sẽ có một cái bôn vô cùng trâu bò và vô cùng to để các bạn có thể áp đảo. Và liệu có một cặp quan vũ Leo hay quan vũ Alex nào lại không thích cái khả năng tăng sát thương đỏ cũng như rằng khả năng mà debuff khiến đối phương nhận thêm sát thương cơ chứ? Như vậy thì mình vừa nói với các bạn đó là về 3 cái loại quân thì sẽ kết hợp với mix trúc, hay cụ thể ở đây là Chazan, như thế nào hợp lý. Nhưng liệu chúng ta, những người chơi F2P nạp ít, liệu có nên lên Chazan? Đối với bot thì bot thường có rất là nhiều đạo lính. Cái việc mà họ mang thêm một cặp Chazan AE hoặc một cặp Chazan nào đó lên trên open field thì là một cái lợi thế rất là lớn, bởi vì họ sẽ đánh, ví dụ đánh 7 đạo thì cái skill boost của Chazan này, thực ra ấy, tất cả skill boost trong game chỉ boost được cho tối đa là 5 đạo xung quanh thôi. Và cái việc mà mang 7 đạo ấy, thì mang Chazan ra thì thực sự nó không phải là tăng cái sát thương cho đội quân của bot. Mình sẽ nói ở trong trường hợp chúng ta mang 5 đạo thôi thì thực ra với một bot trong game ấy, họ sẽ có dư sức để có được 4 đạo full cam. Thì như vậy Chazan sẽ phát huy tối đa sức mạnh. Còn đối với người chơi F2P, khi mà các bạn mới chỉ có cho mình một cặp tướng cam đầu tiên, ví dụ như là quan vũ Alex, ví dụ như là Ramsey hoặc là Nebuzi, và thậm chí các bạn có đến cặp tướng thứ hai, thậm chí thứ ba, thì mình nghĩ rằng cái việc lên Chazan nó cũng chưa thật sự là cần thiết. Mình nghĩ rằng các bạn nên có từ 3 tới 4 cặp tướng cam trở lên, và khi đó thì các bạn có thể lên Chazan. Bởi vì
nếu giả sử các bạn có 2 cặp tướng cam đi thì các bạn lên con Chazan ấy, thì thay vì đến Chazan, cái sát thương và những các chỉ số mà Chazan búp ấy nó chỉ được gây cho 2 đội quân của các bạn thôi. Nhưng bù lại nếu các bạn lên Chazan sớm, kể cả bạn là F2P, thì các bạn sẽ búp được cả cho bot nữa. Các bạn có thể hình dung như thế này, ví dụ bot cầm 7 đạo và trong đó có một đạo Chazan sẵn của bot rồi, thì bot có thể búp được cho 5 đạo trong số 7 đạo của bot, và các bạn cầm thêm một đạo Chazan AE nữa và đi song hành với bot, thì như vậy Chazan của các bạn sẽ có tỷ lệ búp vào 2 cái đạo mà đang còn thiếu chưa được búp của bot. Như vậy thì bot họ đánh sẽ mạnh hơn rất là nhiều. Tổng kết lại thì Chazan vẫn là một vị tướng lãnh đạo có thể nói là duy nhất trong game hiện tại đa số người chơi nên lên. Những vị tướng lãnh đạo khác ví dụ như là Thidora và Jisunsin thực sự rất là ngon, nhưng chỉ phục vụ cho duy nhất một mục đích, đó là đép nhà thôi. Còn đối với những anh em mà đa số chắc phải đến 80-90% trong game ấy là các bạn lựa chọn lối đánh open field, thì Chazan là một sự lựa chọn không thể tuyệt vời hơn. Và hôm nay là một thứ ba đầu tuần, là hiện tại các bạn đang có vòng quay Chazan ở trong game. Và mình sẽ test thử nhân phẩm của mình hôm nay một chút để xem mình có thể lấy được bao nhiêu tượng Chazan nhé. Mình đã quay 2 phát đầu tiên rồi và cả 2 phát này đều xịt các bạn. Bây giờ mình sẽ quay thêm một phát 5 nữa để xem thế nào nhá. Wow! Wow! Rất là may là hôm nay mình đã quay Chazan trong lúc mình quay clip nha. Cái này chắc chắn mình sẽ không cắt luôn các bạn. 10 tượng một lượt quay. Mình sẽ chụp cái hình này lên. Giờ anh em nào dám kêu mình là rốc tay thối nữa chứ. Ok, như vậy là video về Chazan của mình đến đây là kết thúc rồi. Và liệu các bạn có đang sở hữu Chazan không? Và cảm nghĩ của các bạn về Chazan như thế nào thì có thể bình luận ở phía bên dưới nha. Và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau. Bye bye.